trở lại với kênh Yêu Công Nông. Trong video hôm nay các bạn tôi được chứng kiến chiếc xe xịn siêu to khổng lồ D61X. Chiếc xe ủi này rất là lớn các bạn nhé. Chiếc xe ủi siêu to khổng lồ làm cái xe công trình ở cái đường này. Chiếc xe công trình Volvo 2 dàn 2 dí sẽ vào đây đủ bên. Chiếc xe này cũng quả người nói cái luôn. Chiếc xe đã được hạ tải các bạn nhé. Ngày trước thì chiếc thùng của nó rất là cao, bây giờ phải hạ tải thôi. Rất là đẹp mắt các bạn. Còn 2 chiếc đã xếp hàng các bạn nhé. Tiếp tục là những chiếc xe ô tô ben tải vào đồ ben các bạn. Buổi chiều ngày hôm nay có rất là đông những chiếc xe làm việc ở đây.
từ sông Hồng ra đây các bạn nhé. Nhưng trên xe hạ tải thì còn trông rất là ít các bạn nhé. Hạ đi một nửa tải luôn. Các bạn thấy những trên xe với quả xích siêu to khổng lồ. Hiếu không đâu. Bác tài xế vừa ra hiệu là đã từng xuất hiện trên những video thực hành của mình. Phải nói là các bác tài xế xe hộ gần như là những khách quen.